Sa còn 35. Đứng đây không có một động này. Lê Duy Hoàng trận thua nhảy. Nguyễn Thái Cường hoàn thành sử dụng. Thứ hai vẫn là Nguyễn Thái Cường nhảy Hoàng Việt Phúc sử dụng. Hai là thi đấu tổ dân phố Phúc Xuân và tổ dân phố Hoàng Thành An Hoàng Nga. Các vận động viên sẽ nghỉ giải lao một phút 30 giây. Hoàng Vệ Thôn nhảy Đinh Tuấn Minh chuẩn bị. Ngồi anh ơi, ngồi xuống đi, xin đồng lại xuống, ngồi thấp băng xuống, để chân bằng nhau. Đinh Tuấn Minh nhảy Trần Nam Tú chuẩn bị. Nam là đẩy. Bước lên. Đẩy đều vợ. Tú là Di Nam chuẩn bị. Lên. Duẩn ơi, đừng đẩy nữa, cứ giữ tí đã. Những thi đấu thứ ba. Di Nam nhảy Mạnh Trung Quyên sử dụng. Môn này không được Tính như sân này là của mình. Nhích chân từng tí một rồi. Nhích từng tí một rồi. Chiến. Thiện nhảy Lê Duy Hoàng Thiện Thu. Nhích chân từng tí một. Nhảy lần thứ hai Lê Duy Hoàng Thiện Thu đẩy. Mạnh Trung Quyên chuẩn bị. Xin mời tổ các phố các pháo. Vận động viên Nguyễn Thị Sau trận đấu, vận động viên Duẩn của trung tâm đã thắng với tỷ số 2-0.